Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi tái sinh thành một cái cây nhỏ trong xã hội nguyên thủy. Mỗi ngày đều ăn phân chim mà sống. Cứ vậy hàng nghìn năm trôi qua. Trong hàng ngàn năm ấy, tôi từ một cái cây nhỏ phát triển thành cây cổ thụ cao chót vót. Tôi nghĩ, ngày tháng sẽ cứ trôi qua một cách nhàm chán như vậy. Cho đến ngày này, tôi cứu được một người nguyên thủy. Sau đó, không ngờ anh ta lại mang theo một đám người nguyên thủy. Kể từ đó, những người đó bắt đầu dựng trại. Sống quanh thân cây của tôi cũng bắt đầu quan sát nhóm người nguyên thủy này. Người đàn ông được tôi cứu sống là thủ lĩnh của đám người nguyên thủy này. Anh ta thường dẫn theo một nhóm đàn ông đi săn. Mỗi khi săn được con mồi và quay về bộ lạc, người đàn ông đó sẽ cắt trái tim của con mồi, đặt nó trước thân cây của tôi để hiến tế. Mặc dù thân cây của tôi rất đặc biệt, không có con muỗi nào dám bén mảng, nhưng những trái tim đó sẽ dần khô quắt lại theo thời gian, trông rất mất mỹ quan. Nên tôi đã điều khiển những chiếc rễ của mình trồi lên trên, kéo những trái tim khô quắt này xuống đất. Khi đám người nguyên thủy thấy những trái tim bị hiến tế đã biến mất không dấu vết, họ lại càng sùng bái tôi hơn. Thỉnh thoảng, tộc trưởng sẽ đứng ra tổ chức một buổi hiến tế. Sau nhiều năm quan sát, tôi cuối cùng cũng học được ngôn ngữ của họ. Bộ lạc của họ cũng dần dần phát triển. Lúc đầu chỉ có khoảng hơn 30 người, đến nay đã tăng lên khoảng 50 người. Một ngày nọ, những thợ săn trong bộ lạc bỗng dưng về sớm. Và thứ họ mang về không phải là lão thủ lĩnh Đông Sơn. Ông ấy tuổi già sức nên đã không thể chống chọi và ngã xuống trong trận chiến ác liệt với một con báo. Người dân đã chôn xác ông ta ở một nơi cách thân cây tôi không xa. Đông Sơn mất rồi. Tộc trưởng mới là một người đàn ông mạnh mẽ hơn. Người đàn ông đó tên là Hắc Thủy. Dù đã có tộc trưởng mới, nhưng sự tôn thờ của hắn dành cho tôi chẳng những không vơi bớt mà còn một ngày nọ sau buổi hiến tế, tôi bỗng nhiên cảm thấy một luồng sức mạnh len lỏi trong cơ thể mình. Nhưng nguồn sức mạnh này vẫn còn rất yếu. Tôi đã nghiên cứu rất lâu mà vẫn không tìm ra được cách sử dụng. Sau một lần hiến tế, tôi cảm nhận được luồng sức mạnh trong cơ thể mình lại lớn. Chẳng lẽ đây là sức mạnh tín ngưỡng sao? Sức mạnh này sẽ mạnh mẽ hơn sau mỗi lần hiến tế. Có lẽ đây chính là một nguồn sức mạnh thật sự. Sau nhiều lần hiến tế, tôi cố gắng truyền hết sức mạnh vào một cành cây. Không lâu sau, trên cành cây đó bỗng xuất hiện một nụ hoa nho nhỏ. Một năm trôi qua nhanh như chớp mắt, nụ hoa lớn lên thấy rõ. Nụ hoa hấp thụ sức mạnh tín ngưỡng tích lũy trong suốt một năm, cuối cùng cũng bung nở. Bụp, đóa hoa bừng nở, xuề ra những cành trắng muốt, bao lấy nhụy hoa. Chỉ trong nháy mắt, thơm ngát lan tỏa khắp không gian. Nhóm người nguyên thủy lũ lượt chạy ra ngoài, bối rối nhìn xung quanh. Hắc Thủy cũng chạy ra, hắn nhìn về phía thân cây to lớn của tôi, như đã hiểu ra điều gì. Hắc Thủy vội nói tất cả tộc nhân quỳ xuống, bái lạy tôi. Ngay lúc đó, tôi cảm nhận được mạnh mẽ hơn bao giờ hết trong mình. Tôi cũng hiểu rồi, họ càng cầu nguyện, tôi càng có nhiều sức mạnh. Tôi vội vàng dồn hết sức mạnh tín ngưỡng vào bông hoa nhỏ bé đó, khiến hương hoa lại càng trở nên nồng nàn hơn. Lúc này, một người già trong đám đông đột nhiên giơ hai tay lên, lòng bàn tay vốn đã đầy nếp nhăn của ông ta bỗng dần trở nên mịn màng hồng hào hơn. Không chỉ vậy, cơ thể già nua của ông ta cũng dần trở nên trẻ trung khỏe mạnh hơn. Thấy hiện tượng này, ông ta lập tức kêu lên, cổ thụ hiển linh. Hắc Thủy cũng nhanh chóng phát hiện ra sự thay đổi này. Hắn vừa quỳ lạy tôi, vừa hét lên, các vị tộc nhân, mau thờ lạy thần cây. Hương hoa này là phước lành mà cổ thụ ban cho bộ lạc chúng tôi. Cây cổ thụ đang dùng sức mạnh của mình ban phước cho cơ thể xác thịt tầm thường ban của cho chúng ta sức mạnh. Hắc Thủy vừa nói xong, những tộc nhân khác cũng nhận thấy những thay đổi trong cơ thể. Vậy là những người nguyên thủy này lại càng tôn thờ tôi hơn. Hắc Thủy đột nhiên đứng lên, giơ tay cao quá đầu. Thân cổ thụ hùng mạnh nguyện ngài trở thành vật tổ của chúng tôi. Xin ngài hãy cho chúng tôi biết thánh danh của ngài. Hắn vừa nói xong, tất cả những người nguyên thủy đều im lặng, nghiêm trang quỳ xuống. Nhìn đám người này xem, theo một góc độ nào đó, thì nhóm người này có thể xem như tín đồ của tôi. Tôi điều khiển thân cây, phát ra tiếng lạo xạo, cùng với tiếng lá rơi. Sau khi nghe thấy tiếng động này, Hắc Thủy lập tức ngẩng đầu lên, trong mắt mang theo sự cuồng tín. Cổ thụ đã đồng ý rồi. Từ nay về sau, cây cổ thụ là vật tổ của chúng ta. Chúng ta là tộc linh mộc. Những tộc nhân ào ào hô lên theo hắn. Cổ thụ, tộc linh mộc. Những người nguyên thủy đã tiến hóa trong bộ tộc linh mộc lại quay về với cuộc sống bận rộn. Không biết bông hoa này có kết được cuộc không? Tôi cũng mong chờ nó có thể kết quả. Đúng lúc này, tôi nghe thấy tiếng vo ve, mỗi lúc một gần hơn, tựa như tiếng muỗi lượn quanh. Tôi vô thức vẫy cành cây, bép, chỉ thấy một con ong màu vàng lắc lư bay từ trên mặt đất lên. Nó lảo đảo bay về phía tôi. Nó bay chòng chành lắc trái lắc phải, như thể say rượu. Lần này tôi không đánh nó nữa. Nó bay thẳng về phía đóa hoa trắng, như định hút mật hoa. Tôi lại điều khiển một cành cây, bép một cái đánh bay nó ra, nhưng con ong bị đánh vẫn kiên trì bay về phía đóa hoa. Bùm bùm, tôi đánh nó liên tục. Con ong không những không chịu bay đi, mà còn ở lý bên đóa hoa. Tôi cũng thấy cảm động trước sự kiên trì của nó. Để mặc nó muốn làm gì. Lúc này tôi mới chú ý, kích thước cơ thể của con ong này khá lớn, gần bằng kích thước nắm tay của người lớn. Cứ như vậy một tháng trôi qua, bông hoa cũng dần tàn lụi, 5 cánh hoa trắng rơi xuống. Tôi bèn cuộn cành cây giữ lại những cánh hoa đó. Sau khi những cánh hoa rơi xuống chỉ để lại một loại quả có màu xanh. Tôi thấy vậy thì rất không biết sau khi thứ của này chín thì sẽ con ong đó thỉnh thoảng lại bay quanh thân cây của bạn, giống như tuần tra lãnh thổ. Một ngày nọ, bộ lạc nổ ra một cuộc tranh cãi dữ dội. Họ chia thành hai phe, đối đầu. Thì ra có một bộ lạc nhỏ
đi vào lãnh thổ của tộc Linh Mộc trong lúc di cư, và bộ lạc nhỏ đó dường như có ý định sinh sống ở đây. Vì vậy, một số người trong bộ lạc đuổi bộ lạc đó đi, một số người khác lại cảm thấy không nên làm như vậy. Hắc Thủy bỗng chốc cũng không biết phải xử trí, chỉ có thể đến hỏi ý kiến của cây thần. Ngài nghĩ tôi nên làm gì? Tôi muốn sát nhập bộ lạc nhỏ này vào tộc Linh Mộc chúng tôi, để họ cũng trở thành tín đồ của ngài, cũng tôn thờ và dâng tế lễ cho ngài. Tôi cũng rất đồng tình với ý kiến này của hắn. Dù sao thì càng có nhiều người tin tín ngưỡng của bạn sẽ càng tăng lên. Tôi nên trả lời Hắc Thủy như thế nào đây? Tôi không thể nói chuyện được. Tôi đột nhiên nảy ra một điều khiển cành cây vẽ một bức tranh trên mặt đất. Mặc dù rất trừu tượng, nhưng Hắc Thủy vẫn hiểu được ý tôi và hắn dập đầu. Thưa ngài cổ thụ, tôi biết phải mang bộ lạc nhỏ đó về, để họ cũng tôn sùng và dâng tế lễ cho ngài. Hắc Thủy mang câu trả lời trở về chỗ ở của mình, nói câu trả lời của mình cho các tộc nhân. Sau đó hắn dẫn theo tộc nhân đi đến chỗ ở của bộ lạc nhỏ kia. Chỉ là không biết chuyến đi lần này của bọn họ có thuận lợi hay không. Điều quan trọng nhất bây giờ là vấn đề thế kỷ. Tôi phải nói chuyện thế nào bây giờ? Con người hay động vật muốn tạo ra âm thanh thì cần phải dùng dây thanh quản. Giờ thứ tôi thiếu là một dây thanh quản. Tôi nhớ lại hình ảnh cấu trúc đã từng được học ở kiếp trước. Sử dụng sức mạnh tín ngưỡng tạo ra một cơ quan giống như dây thanh quản trên cành cây. Sau khi luyện tập hàng trăm lần trong vài ngày, cuối cùng tôi đã nói thành thạo. Lúc này Hắc Thủy cũng dẫn người trở về, chỉ là hắn chỉ dẫn theo những người trong bộ lạc trở về, không còn ai khác. Ngay sau đó Hắc Thủy đã mang theo thông tin của bộ lạc đó đến tìm tôi. Thưa ngài cổ thụ, Hắc Thủy vô dụng, không thể đưa bộ lạc nhỏ đó trở về. Hãy cho tôi biết tình hình cụ thể của bộ lạc đó. Nghe có tiếng người nói chuyện, Hắc Thủy sợ hãi, hắn nhìn trái nhìn phải, mãi mà vẫn không thể tìm ra ai đang nói chuyện. Không cần tìm nữa, tôi là cây cổ thụ đây. Hắc Thủy sốc đến, ngã xuống đất. Sợ hãi hét lên cổ thụ đại nhân. Ngài có thể nói chuyện sao? Thảy vậy, tôi đưa một cành cây ra và chạm vào Hắc Thủy. Được rồi, chuyện này tạm thời đừng nói ra, cũng không cần thông báo cho người trong bộ lạc. Giờ ông nói rõ chuyện về bộ lạc đối phương trước đã. Hắc Thủy từ dưới đất bò lên, trên mặt lộ ra nụ cười ngốc nghếch cổ thụ đại nhân. Bộ lạc đó cũng chỉ có 30 người. Nếu chỉ so về số lượng bộ lạc người, chúng ta không có gì phải sợ họ. Vậy tại sao ông lại thất bại? Bởi vì bộ lạc đó mặc dù ít người, nhưng họ cũng có vật tổ. Vật tổ, tôi lại nghe thấy hai chữ đó. Chẳng lẽ vật tổ ở thế giới này có ý nghĩa đặc biệt gì sao? Vật tổ của họ là gì? Vật tổ của bộ lạc đó là một con rùa đen. Lúc họ di cư cũng mang theo vật tổ của họ. Vật tổ còn có thể mang đi. Tôi âm thầm ghi nhớ thông tin này. Bộ tộc Linh Mộc chúng tôi mặc dù nhận được sự chúc phúc của ngài cổ thụ, có được một cơ thể khỏe mạnh, nhưng người của bộ lạc rùa đen cũng nhận được lời chúc phúc của con rùa đen kia, có sức phòng thủ mạnh mẽ. Tôi đã chiến đấu với tộc trưởng của họ, nhưng hoàn toàn không thể phá vỡ phòng thủ của đối phương. Nhưng người đó cũng không thể đánh bại tôi, nên tôi quyết định quay về bộ lạc để cầu sự giúp đỡ của ngài. Hắc Thủy nói xong liền nhìn tôi với ánh mắt mong đợi. Hắn rõ ràng đang mong tôi có thể cho hắn nhiều sức mạnh hơn. Nói về sức mạnh, tôi lại nhớ đến loại trái đã trên cành cây của mình, nhưng trái đó bây giờ vẫn chưa chín. Nhưng những cánh hoa sau khi tàn đã được tôi giữ lại. Mặc dù đã mấy tháng rồi, nhưng 5 cánh hoa vẫn còn tươi nguyên, như vừa được hái xuống. Sau đó, tôi điều khiển một cành cây, đưa một cánh hoa đến trước mặt Hắc Thủy. Ông ăn cánh hoa này đi. Hắc Thủy cẩn thận nhận lấy cánh hoa, sau đó không chút do dự bỏ nó vào miệng. Hắc Thủy lập tức mở to mắt, rồi ngồi trước thân cây, hấp thụ năng lượng bên trong cánh hoa. Lúc này, một nguồn sức mạnh to lớn bỗng nhiên trào dâng trong cơ thể tôi, mạnh mẽ hết như sức mạnh có được sau những lần tế lễ. Nhìn Hắc Thủy ngồi dưới gốc cây, tôi dường như cảm nhận được có một sợi kết nối tôi với cơ thể hắn, giống như hắn Thủy là một cành cây của tôi. Đột nhiên Hắc Thủy ngửa đầu lên trời hét lớn, làm tôi giật mình, rung mình một cái, phát ra tiếng rì rào. Tôi thấy quanh người Hắc Thủy xuất hiện một lớp sương màu xanh lá cây nhạt. Lớp sương mù ẩn hiện trên người hắn, tạo thành hình dạng của một cái cây lớn. Tôi gọi hiện tượng đó là sức mạnh huyết mạch. Mọi người nghe thấy tiếng Hắc Thủy bèn chạy ra ngoài. Họ cầm giáo gỗ, mùi giáo bằng đá xông đến trước mặt đá. Thấy tộc trưởng Hắc Thủy toàn thân phát ra ánh sáng xanh lá cây bèn hỏi, tộc trưởng, có chuyện gì vậy? Hắc Thủy nắm chặt tay, hắn chỉ cảm thấy cơ thể tràn đầy sức mạnh, rồi hắn quỳ xuống trước mặt tôi. Cảm ơn cổ thụ đại nhân đã ban sức mạnh này cho tôi. Tôi nhất định sẽ đánh bại bộ lạc rùa đen, đưa họ về, quy phục thờ lạy ngài. Bọn họ lại đi đến nơi ở của bộ tộc rùa đen. Khi Hắc Thủy rời khỏi bộ tộc Linh Mộc, con ong kéo lê một bên chân bị thương, bay về. Tôi cứ nghĩ nó có thể hồi phục sau khi nghỉ ngơi một thời gian. Nhưng đến ngày hôm sau, con ong đó vẫn nằm nguyên ở đó. Nó bất động như thế. Đã chót rồi. Tôi đưa một cành cây ra, chuẩn bị chôn nó xuống gốc cây, nhưng khi chạm vào cơ thể của con ong, tôi bỗng nhiên cảm nhận được khát vọng sống mãnh liệt của nó. Thời gian này, tôi đã sớm coi nó như bạn của mình. Tôi lại nhớ đến việc hương hoa của tôi có thể khiến cho người khác trẻ lại. Tôi bèn sử dụng sức mạnh tín ngưỡng, kết ra một nụ hoa cỡ bằng móng tay, lại rót thêm vào sức mạnh vào nụ hoa đó. Nụ hoa nhanh chóng bung nở, ấp ủ một giọt mật trong nhị hoa. Tôi đút giọt mật hoa này vào miệng ong. Khi nó nuốt giọt mật hoa kia xuống, trên người nó dần dần hiện lên một lớp xương màu xanh lá cây, giống như trên người Hắc Thủy trước đó. Nhờ sự giúp đỡ của lớp xương, vết thương trên con ong hồi phục. Tôi không khỏi cảm thấy tự hào về khả năng của mình. Nhưng lần nào cũng phải ra hoa trước thì hơi phiền phức. Có cách nào thuận tiện hơn không? Nói là làm, tôi nhanh chóng kết tinh một giọt nước màu xanh trên ngọn cây trơ trụi.
tôi lại cho con ong ăn giọt nước được kết tinh ra đó. Sau khi nó ăn vào, trên người lại xuất hiện một lớp xương nữa. Vậy ra tác dụng của nước thần và mật hoa là như nhau. Ha ha, sau này tôi có thể làm bác sĩ, làm một cái cây lớn cứu người chết chữa người thương. Phấn khích một hồi, tôi lại thấy mối liên hệ của mình với ong mật đã trở nên chặt chẽ. Cảm giác này không giống với mối liên kết sức mạnh huyết mạch. Tôi có thể kết nối với linh hồn của con ong. Sau này mày sẽ là đàn em của tao, chịu trách nhiệm tuần tra an ninh xung quanh. Vâng thưa cổ thụ đại nhân, đừng gọi tao là đại nhân. Sau này hãy gọi tao là Bạch lão đại. Bạch lão đại. Sau này tao sẽ gọi mày là Bạch Phong. Đúng rồi, mày có cảm nhận được sức mạnh nào đó trong cơ thể không? Sau khi nghe tiếng lòng của Bạch Phong, thì một lát sau người nó lại xuất hiện làn sương màu xanh lá, rồi thoáng chốc lại có thêm một làn sương màu vàng. Làn sương như ẩn như hiện tạo thành hình một con ong lớn. Tôi không khỏi ngạc nhiên, không ngờ trong người con vật này lại có sức mạnh huyết thống. Thế giới này xem ra không đơn giản như vậy. Bạch lão đại, tôi muốn đi ra ngoài một chuyến. Đi kiếm thức ăn à? Khi nào có việc cần làm tao sẽ gọi mày. Bạch Phong gật đầu, vơ ve bay lên. Bạch lão đại, thực ra tôi muốn đi trả thù. Hôm qua trong lúc đi tìm thức ăn, tôi đã gặp phải một con rắn. Nó muốn cướp thức ăn của tôi nên tôi đã đánh nhau với nó. Kết quả tôi đã không thể đánh thắng nó. Tôi nghe vậy thì rất ngạc nhiên, nó dám tranh giành thức ăn với một con rắn. Bình thường mày ăn cái gì? Tôi ăn rất nhiều thứ. Các thứ như mật hoa, trái cây, côn trùng. Tôi sẽ ăn bất cứ thứ gì có thể tìm thấy. Ôi trời, lúc đầu tôi còn tưởng nó là một con ong đấy mất. Không ngờ lại là côn trùng ăn thịt. Bạch Phong lại bổ sung, Bạch lão đại, có một bộ lạc lớn ở đó. Người ở đó biết nuôi rắn. Con rắn đó là của một trong số họ. Một bộ lạc khác ư? Đây là một thông tin quan trọng. Tôi nghĩ ngợi, Bạch Phong, tạm thời mày đừng báo thù vội, tao muốn mày làm một việc. Bạch Phong nghe vậy gật đầu. Ngài muốn tôi làm gì? Mày hãy đi đến bộ lạc nuôi rắn, điều tra rõ tình hình cụ thể của bộ lạc đó. Ví dụ như họ có bao nhiêu người, Phật tổ của chúng là gì. Sau khi điều tra xong thì quay lại. Tôi làm thế là để chuẩn bị trước. Bộ tộc linh mộc đang ngày càng phát triển, sau này chắc chắn sẽ phải va chạm với những bộ lạc xung quanh. Đến lúc đó, việc biết trước thông tin của đối phương là rất quan trọng. Bên kia Hắc Thủy cũng đã đi tới chỗ của bộ lạc rùa đen. Hắn hướng hét lên với tộc trưởng của bộ lạc rùa đen. Quy Sơn, tôi lại đấu lần trước không thể phân thắng bại. Lần này tôi nhất định sẽ đánh bại ông, để các người trở thành con dân của cổ thụ đại nhân. Hắc Thủy, ông đừng quá kiêu ngạo. Trận chiến lần trước ông cũng đã thấy rồi. Rùa đen đại nhân không thua kém cổ thụ đại nhân mà ông vẫn luôn miệng nhắc đến. Không thôi tôn sùng rùa đen đại nhân. Nghe vậy, Hắc Thủy hừ lạnh một tiếng. Lần trước chỉ là tai nạn thôi. Lần này tôi sẽ cho ông thấy sự lợi hại của cố thủ đại nhân. Nói xong người của bộ tộc linh mộc, bộ lạc rùa đen tạo thành một vòng tròn để hai người đấu tay đôi. Hai người mỗi người cầm một cái giáo mũi làm bằng đá lao vào nhau. Da của Quy Sơn rắn như đá. Giáo của Hắc Thủy lướt qua cánh tay ông ta, cũng chỉ có thể để lại một vết xước nhẹ. Hắc Thủy với cơ thể trẻ trung cường tráng, nhanh chóng chiếm thế thượng phong, nhưng Quy Sơn dù là ở thế bất lợi, cũng có thể dựa vào cơ thể cứng như từng chống lại sự tấn công của Hắc Thủy. Hắc Thủy hiểu ra nếu mình không sử dụng sức mạnh thì sẽ không thể đánh bại Quy Sơn. Thế là hắn bắt đầu huy động sức mạnh trong cơ thể. Chỉ một giáo đã khiến Quy Sơn phải lui lại vài mét. Quy Sơn thấy thế thì ngẩng đầu lên, ngạc nhiên phát hiện ra rằng trên người Hắc Thủy xuất hiện một hình dáng như một cái cây lớn bao quanh thân hắn. Ha ha. Hắc Thủy cảm nhận được sức mạnh trong cơ thể, ngọn giáo nặng như núi xông lên, đè xuống người Quy Sơn. Quy Sơn vội vàng giơ giáo lên, muốn đỡ đòn tấn công của Hắc Thủy. Rắc, giáo của Hắc Thủy gãy đôi. Tiếp sau đó, giáo của Hắc Thủy đánh mạnh lên người ông ta, đánh bay ông ta đi. Ông ta bay lên không trung, phun ra một ngụm máu. Tộc trưởng, người của bộ tộc rùa đen kêu lên, chạy đến bên cạnh Quy Sơn đã ngã xuống. Khuấy miệng Quy Sơn trào máu, toàn thân đau đớn. Mau đi gọi rùa đen đại nhân. Mấy tộc nhân tộc rùa đen nghe Quy Sơn nói vậy thì quay người chạy về phía bộ lạc. Trong hồ nước của bộ lạc rùa đen có một con rùa lớn màu đen đang bơi sấp. Rùa đen đại nhân không ổn rồi, người của bộ tộc linh mục đó lại đến rồi. Hơn nữa chúng còn đánh bại tộc trưởng rồi. Tộc trưởng bảo chúng tôi đến mời ngài, mong ngài có thể giúp chúng tôi đánh bại tên khốn đó. Con rùa lắc đầu nguầy nguậy. Mấy người kia thấy vậy vội vàng nhảy xuống nước, nâng con rùa lên rồi đi ra ngoài. Hắc Thủy ở bên ngoài cất giáo đi. Người của bộ tộc linh mộc đang hoan hô chiến thắng. Theo tiếng cổ vũ, Hắc Thủy đi về phía bộ lạc rùa đen. Các người thua rồi. Theo thỏa thuận, các người phải quay về với chúng tôi, dâng tế lễ cho cổ thụ đại nhân. Từ nay về sau phải tôn sùng cổ thụ đại nhân. Quy Sơn nhờ tộc nhân đỡ mình đứng lên, nói: ha ha, chuyện này sẽ không kết thúc như vậy đâu. Chúng ta còn có rùa đen đại nhân. Lời vừa dứt, mấy người khiêng rùa đen dậy đám đông, đi lên phía trước. Quy Sơn thấy con lập rùa đen gọi là rùa đen đại nhân. Xin hãy giúp chúng tôi chống lại kẻ thù. Thấy vậy, Hắc Thủy lập tức trở nên cảnh giác. Lại thấy con rùa đen đột nhiên mở miệng, cắn vào tay Quy Sơn. Quy Sơn hét lên một tiếng, những tộc nhân khiêng rùa đen cũng vô thức buông tay. Sau đó trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, con rùa đen bỏ đi một mạch. Người tộc rùa đen nhanh chóng mất đi vật tổ, bị Hắc Thủy và những người khác bắt lấy. Hắc Thủy dẫn đám người này tới trước mặt tôi. Đây là cổ thụ đại nhân của bộ tộc linh mục chúng ta. Từ nay về sau các người cũng phải dâng tế lễ cho cổ thụ đại nhân. Một đám người quỳ xuống trước mặt tôi, nhưng tôi chỉ nhận được một chút sức mạnh của tín ngưỡng. Không sao, nhóm người này sẽ sớm trở thành tín đồ thực sự của tôi mà thôi. Số người của bộ lạc ban đầu cộng với số người tộc tổng cộng có 93 người. Sau khi Hắc Thủy đưa đám người này đi, ở con sông nhỏ cách đó không xa có tiếng đạp nước.
Tôi nhìn nơi đó, lập tức nhìn thấy một con rùa lớn đang bơi. Đây có phải là vật tổ của bộ tộc rùa đen không? Tôi điều khiển cành cây của mình phóng về phía dòng sông nhỏ. Những cành cây này là những cành cây đặc biệt được nuôi dưỡng bởi sức mạnh tín ngưỡng. Có thể mềm như dây thừng, nhưng cũng có thể cứng như thép. Tôi đặt tên cho chúng là xúc tu. Lúc con rùa nhận ra thì đã bị cành cây của tôi bắt lấy rồi. Nó cố gắng mở miệng, cắn vào xúc tu của tôi, nhưng tôi điều khiển khiến các xúc tu lập tức trở nên cứng như thép. Rùa lớn ngoài việc dụng vài cái răng thì không thể làm thêm được gì khác. Mày là vật tổ của bộ tộc rùa đen à? Tôi truyền đạt những điều muốn hỏi qua xúc tu. Mày có thể nghĩ những điều mày muốn nói ở trong lòng, tao có thể hiểu được. Con rùa kia chợt hiểu ra bèn cố gắng giao tiếp. Tôi từng là vật tổ của bộ lạc rùa đen. Tôi chỉ là một con rùa bình thường. Làm ơn thả tôi ra đi. Nhìn này, tôi chỉ toàn vỏ với mai thôi. Không có thịt đâu. Làm ơn thả tôi ra. Thấy con rùa này nói liên mồm, tôi bèn ngắt lời nó. Tao có thể thả mày, nhưng anh phải trả lời một số câu hỏi của tôi trước. Mày làm thế nào để trở thành vật tổ của họ? Mày làm thế nào để người tộc rùa đen phục vụ mày? Nghe câu hỏi của tôi, con rùa đó bật khóc. Hóa ra nó chỉ là một con rùa bình thường dưới lòng sông. Một ngày nọ, đột nhiên bị đám người nguyên thủy kia bắt được lôi lên bờ. Thấy nó lớn hơn những con rùa khác. Vì vậy, họ đe dọa nó, ép nó phải trở thành vật tổ của chúng. Nhưng cũng có điểm tốt. Làm vật tổ của họ thì nó không cần đi kiếm ăn. Rồi một ngày, họ tìm đến con rùa và cầu xin nó ban cho phước lành. Con rùa không hiểu gì lập tức trở nên hoảng loạn. Cuối cùng những người nguyên thủy này đã cắt chân nó. Những người uống máu nó, thân thể liền trở nên cứng như mai rùa. Sau khi nghe câu chuyện của con rùa, tôi thấy hơi lo lắng. Sau đó tôi lại hỏi, khi mày trở thành vật tổ, mày có cảm thấy cơ thể mình có thêm một số thứ không? Con rùa lớn kia gật đầu. Tôi cảm thấy bên trong cơ thể mình có thêm một vài thứ, những thứ đó bây giờ bên trong tôi vẫn còn một ít. Được rồi, tao hỏi xong rồi. Sau này mày định đi đâu? Tôi muốn tìm một nơi rồi sống ở đó. Hay mày đi theo tao đi? Nếu mày đến chỗ khác sống, có khi lại bị người khác bắt lại. Tôi nghĩ sức mạnh của mình bây giờ vẫn chưa phát triển hoàn thiện, cần tìm thêm vài vệ sĩ. Trước đây tôi đã nhận một con ong làm đàn em rồi, nhận thêm một con rùa nữa cũng được. Nhưng nó lại muốn tự do, và nó cũng hứa sẽ chỉ hoạt động quanh đây. Mỗi ngày nó sẽ bắt cho tôi một con cá. Nên tôi đã thả con rùa đi. Tôi ngẫm nghĩ, nhìn những bộ lạc bên dưới tán cây, nếu một ngày sức mạnh của những người nguyên thủy này vượt qua sức mạnh của mình, có lẽ đó sẽ là điểm xấu. Có vẻ như trong tương lai tôi phải đối xử với những người nguyên thủy này cẩn trọng hơn. Ngày hôm sau, Bạch Phong đi ra ngoài tìm hiểu tin tức cũng đã trở về. Bạch lão đại, tôi về rồi. Bộ lạc nuôi rắn đó tên là bộ lạc rắn. Vật tổ mà họ sùng bái là một con rắn lớn. Tôi tìm rất lâu mới thấy một con rắn lớn trên một ngọn núi, cách đó vài trăm mét. Con rắn đó là đại ca. Nó lớn chừng này. Bạch Phong nói rồi bay lên. Nó bay lên vẽ vòng tròn trên không. Vòng tròn đó gần 2 mét. Tôi âm thầm tặc lưỡi. Với sự sùng bái cung phụng của người bộ tộc rắn, một ngày nào đó con rắn đó có thể hóa thành dao long, hoặc thậm chí có thể hóa thành rồng. Không biết thế giới này có điều kiện tiến hóa nào không? Bạch Phong vẽ xong lại đậu xuống. Tiếp tục đi. Bộ lạc rắn có gần 200 người, xuyên vào núi săn bắn. Mỗi người nuôi một con rắn. Có rất nhiều loại rắn, nhưng đa phần đều là rắn độc. Sau khi nghe xong tôi rơi vào trầm tư. Sức mạnh của bộ tộc rắn này rất mạnh. Dân số của bộ tộc Linh Mộc chỉ bằng một nửa của bộ lạc đó. Khoảng cách sức mạnh lại càng lớn hơn. Nếu hai bộ lạc đánh nhau, bộ tộc Linh Mộc sẽ không thể chống cự được. Xem ra vẫn phải nhanh chóng phát triển mới được. Tôi nghiêm túc suy nghĩ rồi, quyết định sẽ phổ cập cho họ kỹ thuật canh tác trước. Hôm nay tôi sẽ dạy họ kỹ thuật canh tác. Hắc Thủy cũng chọn 3 đứa trẻ từ bộ lạc, dẫn chúng đến trước mặt tôi. Cậu bé tên là Mộc Viêm, hai cô gái còn lại tên là Lôi Vũ và Thanh La. Ba người từ nhỏ đã theo tộc trưởng dâng tế lễ lên tôi, nên rất tin kính sùng bái tôi. Nhánh cây lấy ra một túi lớn các loại hạt giống. Đây là tất cả những hạt giống tôi bảo Bạch Phong thu thập. Có hạt giống rồi thì có thể bắt đầu dạy. Cả ba đều rất thông minh. Không mất nhiều thời gian, chúng đã học được tất cả các kỹ thuật. Tôi bảo ba người đến bờ sông chọn một mảnh đất hoang, sử dụng công cụ để khai hoang đất. Đây là nơi tập luyện cho ba người, cũng là nơi gieo giống mùa xuân. Mấy tộc nhân khác đều ùa ra xem. Tôi cũng dặn ba người vừa trồng trọt, vừa giải thích kiến thức về nông nghiệp cho các tộc nhân khác. Nửa năm trôi qua, một số loại cây trồng có chu kỳ tăng trưởng không quá dài đã ra của kết hạt. Bộ tộc Linh Mộc chào đón vụ thu hoạch đầu tiên. Hắc Thủy thấy vậy thì vô cùng vui vẻ. Hắn có thể tưởng tượng sắp tới đây bộ lạc sẽ có rất nhiều thức ăn. Hắc Thủy dẫn dắt cả tộc tổ chức buổi tế lễ long trọng nhất từ trước đến giờ cho tôi. Buổi tế lễ này giúp tôi nhận được sức mạnh tín ngưỡng nhiều hơn tất cả những lần tế lễ trước. Ngày đó lại, họ tôn xưng tôi thành thần. Thấy họ tôn xưng tôi là thần, tôi cũng không che giấu khả năng nói chuyện nữa. Vậy các người hãy gọi tôi là thần cây. Mọi người nghe thấy tôi nói vậy thì tán thành. Tất cả đều rất vui vẻ. Hắc Thủy dẫn đầu tộc nhân hô to: thần cây đại nhân, thần cây đại nhân. Sau khi có kỹ thuật canh tác, bộ lạc không còn phải lo lắng về vấn đề thức ăn nữa. Ngoài ra, tôi còn bảo họ bắt thú để thuần hóa. 5 năm sau, lại có một bộ lạc nhỏ mới gia nhập bộ lạc chúng tôi. Dân số của bộ lạc hiện đã tăng lên 230 người. Nhiều người tin kính sùng bái hơn, cũng khiến sức mạnh tín ngưỡng của tôi tăng lên. Bây giờ sức mạnh tín ngưỡng tràn ngập trong thân cây to lớn của tôi. Tôi điều khiển sức mạnh tín ngưỡng để chúng hòa vào thân cây,
Không ngờ, sau khi đã ngừng phát triển hàng trăm năm, tôi còn có thể những cành cây dần vươn dài ra, thân cây cũng lớn hơn trước, việc tôi phát triển lớn hơn cũng kinh động đến tộc nhân trong bộ lạc. Tôi không biết rằng sự phát triển của tôi còn thu hút sự chú ý của tộc rắn phía xa. Sau khi Hắc Thủy nhìn thấy sự thay đổi của tôi, hắn bỗng nhiên cảm thấy cơ thể mình có thêm sức mạnh. Hắn không kìm được bộc lộ sức mạnh này ra ngoài. Boom! Một luồng ánh sáng xanh lớn xuất hiện trên người Hắc Thủy, và phía sau hắn, cái cây lớn tạo thành từ ánh sáng cũng chậm rãi lớn lên, như đang phát triển. Hắn ngẩng đầu lên hỏi tôi: thần cây đại nhân, vừa rồi tôi cảm thấy sức mạnh trong cơ thể mình trở nên mạnh mẽ hơn. Không sai, sức mạnh huyết mạch trong cơ thể ông thực sự đã mạnh lên. Thần cây, ngài còn có thể ban thêm sức mạnh này không? Ông muốn có thêm sức mạnh sao? Nghe vậy Hắc Thủy vội vàng lắc đầu. Thần cây, tôi muốn xin ngài ban sức mạnh đó cho những người khác. Hiện tại trong tộc chỉ có mình tôi có loại sức mạnh này. Tôi hy vọng những người khác cũng có thể có. Lần này tôi không đồng ý với hắn. Hắc Thủy, ông về trước đi. Khi đến thời điểm thích hợp, tôi sẽ ban cho sức mạnh. Hắc Thủy gật đầu, đưa tộc nhân rời đi trước. Sau khi hắn đi, tôi quan sát cơ thể mình. Sức mạnh, huyết mạch của Hắc Thủy được lấy từ tôi. Vậy bản thân tôi có không? Tôi chuẩn bị nghiên cứu và phát triển bản thân, nhưng tôi nghiên cứu mãi vẫn không hiểu. Vậy là tôi định lấy con rùa vẫn chưa thức tỉnh ra nghiên cứu. Sức mạnh nghiên cứu của tôi vẫn nằm trong cơ thể nó. Tôi đưa tay ra, vớt con rùa trên sông lên. Thưa ngài tìm tôi có việc gì vậy? Tôi giải thích sơ qua cho nó về sức mạnh huyết mạch. Rùa đen nghe không hiểu. Thưa ngài, tôi chưa từng thấy sức mạnh huyết mạch. Làm thế nào để tôi thức tỉnh đây? Tôi nói nó kích hoạt sức mạnh tín ngưỡng trong cơ thể mình. Nó cũng cố gắng kích hoạt sức mạnh. Nhưng con rùa ngu ngốc này cố gắng mãi, chỉ dặn ra được một cái ngoài ra thì không làm được gì nữa. Vậy, tôi bèn tóm lấy nó ném xuống sông. Vì không có manh mối gì về sức mạnh huyết mạch, nhưng tôi vẫn còn sức mạnh tín ngưỡng nữa, nên tôi quyết định chuyển sang nghiên cứu cách dùng mới của sức mạnh tín ngưỡng. Nếu như xem sức mạnh tín ngưỡng như máu thịt thì sẽ có chuyện gì xảy ra? Nói làm là làm, tôi bắt đầu điều khiển sức mạnh tín ngưỡng chạy khắp cơ thể mình. Sức mạnh của niềm tin biến thành một thứ như lan ra khắp cơ thể tôi, cứ lặp đi lặp lại như vậy. Sức mạnh tín ngưỡng được sinh ra, lại được tôi đưa vào vòng tuần hoàn. Dần dần tạo nên một lớp ánh vàng, dần dần thoát ra khỏi thân cây. Lớp ánh vàng như ẩn như hiện bao bọc quanh thân tôi. Dưới ánh mặt trời, trông như tầng ánh sáng. Không tệ, gọi nó là tín ngưỡng kim thân đi. Lớp ánh sáng vàng nhạt này khiến thân thể của tôi trở nên cứng rắn hơn. Chỉ cần có sức mạnh tín ngưỡng thì sẽ không ai có thể phá vỡ lớp phòng thủ này của tôi. Tôi định nghiên cứu một số phương pháp tấn công, sao lại thành ra tăng sức mạnh phòng thủ rồi? Tôi lắc đầu. Như vậy cũng tốt, lại có thêm một công cụ. Bây giờ chỉ hy vọng rùa đen mạnh hơn một chút, nhanh chóng kích hoạt được sức mạnh huyết mạch, để tôi có tư liệu tham khảo. Bạch Phong đã về rồi đây Bạch lão đại. Tôi tìm thấy 3 bộ lạc khác nhau. Một là bộ lạc rắn mà tôi đã nói với đại nhân trước đó. Bộ lạc thứ hai ở phía đông được gọi là bộ lạc bò xanh. Vất tổ của chúng là một con bò xanh lớn. Tôi nghe tên bộ lạc này thì biết ngay, đó là bộ lạc biết trồng mà tôi thấy trước đây. Trước đây, sau khi phát triển tôi đã thấy bộ lạc này, cho nên mới bảo Bạch Phong đi tìm hiểu tất cả các bộ lạc xung quanh. Bạch Phong lại nói tiếp, bộ lạc bò xanh này rất mạnh. Họ nuôi rất nhiều bò xanh, để những con bò xanh này giúp cày kéo đồ. Có những con bò xanh lớn giúp đỡ người của bộ lạc đó làm việc nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Bộ lạc thứ 3 ở phía nam, bộ lạc này gọi là bộ lạc hổ. Vật tổ tín ngưỡng là một con hổ, nhưng họ không ở cố định một nơi, mà hay đi đây đi đó. Tôi cũng không thể biết được nhiều thông tin về bộ lạc này. Bạch Phong, mấy ngày nay mày vất vả lắm rồi. Tôi nhanh chóng ngưng tụ một giọt nước trên cành cây. Đây là phần thưởng cho mày. Bạch Phong nhìn thấy giọt nước nhanh chóng nhận lấy. Rất nhanh quanh thân thể nó lại xuất hiện một lớp xương. Xương dần dần ngưng tụ thành hình dạng của một con ong, giống như Hắc Thủy. Kích thước cơ thể của Bạch Phong cũng tăng lên rất nhiều. Nhìn thấy cảnh này, tôi lại vớt con rùa ra khỏi nước, cho nó uống một giọt nước. Không có gì bất ngờ, rùa đen cũng thức tỉnh sức mạnh huyết mạch. Tôi lại càng thấy buồn hơn. Bây giờ tôi đã chắc chắn rồi, sức huyết mạch phải có ngoại lực giúp đỡ mới có thể thức tỉnh được. Vậy ai giúp tôi đây? Thôi thì đến đâu hay đến đó, tôi không quan tâm điều đó nữa. Xuân qua đông đến, 3 người mộc viêm đã trưởng thành rồi. Chúng đã được tôi dạy rất nhiều chữ. Tôi bảo chúng, trước tiên hãy dạy những chữ cái mình biết cho các tộc nhân khác. Tiếp theo, tôi chuẩn bị dạy cho các tộc nhân kỹ thuật dệt vải và thời gian này, bộ tộc Linh Mục cũng bắt đầu qua lại với 2 bộ lạc xung quanh. Họ hay qua lại với bộ tộc bò xanh hơn, bởi vì cả hai bên đều trồng trọt. Những người tộc bò xanh sẽ mang theo những con bò xanh mà họ nuôi, giúp bộ tộc Linh Mục cày cấy. Bộ tộc Linh Mục cũng sẽ tặng họ gia súc. Còn bộ tộc rắn thì gần như không qua lại. Bộ lạc rắn sống bằng nghề săn bắn nên không có điểm chung nào với bộ tộc Linh Mộc. Ngày tháng cứ phát triển tốt đẹp như vậy, cho đến một đêm mùa đông, trong một hang động cách bộ tộc Linh Mộc không xa, xuất hiện mấy người. Tộc trưởng, người của bộ Linh Mộc đều đã ngủ hết rồi. Chúng ta đã bắt đầu hành động được chưa? Tộc trưởng của bộ lạc rắn lấy từ trong lòng ra một con rắn nhỏ màu đỏ. Hôm nay chúng ta sẽ lẻn vào bộ tộc Linh Mộc, giết hết chúng để cướp thức ăn và phụ nữ của chúng. Những người đàn ông của cả bộ tộc rắn rời khỏi bộ lạc, tất cả khoảng hơn 100 người, nhưng muốn tấn công tộc Linh Mộc. Con người tộc rắn phải băng qua một con sông nhỏ. Họ cẩn thận băng qua dòng sông lạnh giá. Tôi thấy tộc rắn đang băng qua sông. Tôi đánh thức Hắc Thủy qua sức mạnh huyết mạch, thức dậy cùng lúc với hắn. Còn có 15 chiến binh thức tỉnh khác. Hắc Thủy giơ tay hô to, mọi người đi với tôi. Họ vừa đi vừa đưa ra cảnh báo, đánh thức những người còn lại. Nơi còn sống nhỏ, bộ tộc rắn vừa qua sông đã nghe thấy tiếng của tộc Linh Mộc.
Đội trưởng phải làm sao đây? Xông lên rớt chúng đi, dù đêm nay không thể đánh lén thì chúng ta cũng có thể tự mình rớt. Tộc trưởng bộ tộc rắn rất tự tin, bởi vì họ luôn săn bắn để kiếm sống. Tộc trưởng bộ tộc rớt rắn cầm một cây giáo dài trên tay, xông lên trước. Hắn mang theo mấy trăm người của bộ tộc rắn, giống như thủy triều, lao về phía bộ tộc linh mộc. Hắc thủy hét lên, xông ra ngăn chúng lại. Một mình hắn xông lên trước. Toàn thân được bao phủ một lớp sức mạnh huyết mạch, giống như một bộ áo giáp, người bình thường hoàn toàn không thể làm hắn một mình đối mặt với hàng trăm tên địch. Thanh giáo dài bay múa chém rớt giữa đám đông, như ở chốn không người. Ngay sau đó, người của bộ tộc linh mộc cũng tham chiến. Không biết ai đột nhiên kêu lên, có rắn. Tộc linh mộc đã có mấy người trúng độc ngã xuống đất. Hắc thủy cũng bị. Tiếng kêu này thu hút sự chú ý. Tộc trưởng tộc rắn nắm lấy cơ hội này, lấy con rắn nhỏ trong lòng ra. Con rắn nhỏ màu đỏ tươi lao ra, cắn lên cổ Hắc thủy. Tộc trưởng tộc rắn lộ ra nụ cười đắc ý. Con rắn này là con rắn cực độc mà hắn lấy được từ chỗ vua rắn. Chỉ cần bị cắn một cái thì dù có là một con hổ cũng tắc thở trong nháy mắt. Nhưng cổ Hắc thủy lại cứng như đá. Răng nanh của con rắn nhỏ không sao cắn thủng được. Hắc thủy nắm con rắn nhỏ trong tay, bóp chặt, khiến thân thể nó nát bét. Hắc thủy ném cho tộc trưởng tộc rắn phần còn sót lại của con rắn. Tộc trưởng tộc rắn không thể tin được nhìn phần đầu của con rắn trong tay mình, mắt hắn phừng phừng lửa giận, dám rớt con trai của vua rắn. Hôm nay tộc rắn quyết sống mái với các người. Hắn hét lên, tất cả chiến binh của bộ tộc rắn, chúng ta quyết hy sinh mạng vì bộ lạc và vì vua rắn. Tiếp theo hắn nuốt phần còn lại của con rắn vào bụng. Nghe lời hắn, có rất nhiều chiến binh của bộ tộc rắn cũng làm điều tương tự. Hắc thủy không biết những người này định làm gì, nhưng linh cảm mách bảo đây chẳng phải chuyện gì tốt. Hắn nhanh chóng hô to, mọi người cẩn thận. Ngay sau đó, Hắc thủy nhìn thấy quanh người tộc trưởng rắn đứng đối diện hắn xuất hiện một lớp xương. Sức mạnh của huyết thống. Không ngờ tộc trưởng tộc rắn có thể thức tỉnh ra sức mạnh huyết mạch tạm thời. Lớp xương xung quanh cơ thể hắn có màu đỏ, tạo thành một con rắn màu đỏ tươi sau lưng hắn. Trong số các chiến binh bộ lạc rắn, cũng có mấy người thức tỉnh sức mạnh huyết mạch. Nhưng những người vừa mới thức tỉnh huyết mạch không phải là đối thủ của bộ tộc linh mộc. Tộc trưởng tộc rắn toàn thân xây sát. Hắc thủy nhân cơ hội này chuyển sức mạnh huyết mạch vào cây giáo, đâm xuyên qua ngực của tộc trưởng tộc rắn. Tộc trưởng chót rồi, chạy đi, chúng ta không phải đối thủ của chúng. Bộ lạc rắn có người kêu lên. Lúc này bộ tộc rắn đã có người chạy trốn. Rớt, Hắc thủy hét lớn một tiếng. Tất cả người của bộ tộc linh mộc đều đuổi theo. Tôi cũng vươn cánh giúp đỡ. Cuối cùng hơn 100 người rắn không, chỉ có vài người trốn thoát. Tranh thủ lúc mấy người Hắc thủy dọn dẹp chiến trường, tôi cũng chuẩn bị thuốc giải, đưa cho người bị rắn cắn trước đó. Đến khi dọn dẹp xong trời đã sáng rồi, Hắc thủy dẫn tộc nhân đến trước mặt tôi. Hắn dẫn đầu quỳ trên mặt đất câu thần hùng mạnh. Ngài đã cứu bộ tộc linh mộc của chúng tôi một lần nữa. Chúng tôi sẽ dâng lên ngài tế lệ quý giá để cảm tạ sự giúp đỡ của ngài. Tộc nhân phía sau cũng quỳ xuống theo Hắc thủy. Đứng dậy đi, Hắc thủy, lần này ông làm rất dẫn dắt người dân chống lại kẻ thù. Hắc thủy kiêu ngạo ngẩng đầu. Nhưng giọng nói của tôi đột nhiên thay đổi. Ông quá không có sự bảo vệ của tôi, kẻ bị diệt vong đêm qua đã là bộ tộc của các người rồi. Nghe vậy, mọi người đều cúi đầu. Hắc thủy dập đầu nhận sai. Thần cây, tất cả là lỗi của tôi. Phải nhớ kỹ, trên mảnh đất này, ngoài các người ra còn có rất nhiều bộ lạc. Nếu các người cứ như vậy thì diệt vong chỉ là chuyện sớm muộn. Mấy tộc nhân đều quỳ rạp trên mặt đất, không dám thở mạnh. Đây là lần đầu tiên thần cây họ tinh kính nổi giận. Tất cả mọi người đều không dám vọng động. Tôi chỉ nhắc nhở họ thôi, chứ cũng không có ý định làm gì cả. Được rồi, tạm thời chuyện này cứ tính vậy đã. Sau này nhớ chú ý hơn. Tộc nhân thở phào nhẹ nhõm, từ từ giải tán. Một số người bộ lạc rắn trốn thoát thành được. Trở về bộ lạc, mấy người bước ra khỏi nhà tranh. Tôi cười rạng rỡ. Nhưng thấy chỉ có mấy người họ quay về gì vậy? Nụ cười tắt ngấm. Tộc trưởng đâu? Những người khác đâu? Vợ của tộc trưởng rắn sắc mặt nghiêm nghị. Tộc trưởng chót rồi. Các tộc nhân khác cũng chớt hết rồi. Nghe vết. Những người còn lại của bộ tộc rắn đều im lặng. Mọi người, người của bộ tộc linh mộc đã rớt hết người của chúng ta. Chúng ta phải trả thù cho chúng. Vợ thủ lĩnh hét lên. Trả thù cho người của chúng ta. Những phụ nữ và trẻ em còn lại cũng hét lên. Chúng ta đi tìm vật tổ của chúng ta. Vua rắn đại ngài ấy xuống núi trả thù cho cả bộ tộc rắn. Ngoại trừ một số ít người ở lại bộ lạc, những người còn lại đều đi tìm vật tổ của họ trong núi sâu. Sâu trong núi có một hang động khổng lồ. Bên trong có một con rắn khổng lồ ở bên trong. Cả cái hang đầy xương trắng. Không chỉ có xương dã thú mà còn có cả xương người. Những tộc nhân tộc rắn đi vào cũng không thể hiện điều gì khác thường. Tất nhiên họ biết nguồn gốc của những bộ xương trắng này. Cuối cùng cả nhóm đi đến cuối hang. Nhìn thấy vật tổ của họ. Vua rắn, xin ngài ra khỏi núi tiêu diệt đám tộc linh mộc đó. Thế rồi cô ta kể rõ đầu đuôi sự tình. Vua rắn chỉ liếc nhìn họ. Đột nhiên nó mở miệng, phun ra một luồng khí độc hôi thối. Sau một lúc, mọi người đều ngất đi. Lúc này, vua rắn liền mở miệng, nuốt hết những người này vào bụng. Mùa đông quá lạnh, kể cả ra ngoài kiếm ăn, chứ đừng nói đến việc giúp những người này đi báo thù. Người của bộ tộc rắn trong mắt Nosi chỉ là một bầy động vật cung cấp thức ăn cho nó. Và chính những người này cũng là thức ăn của nó. Ăn thịt người của bộ tộc rắn đủ để nó sống sót qua mùa đông. Nhưng đến mùa xuân thì không còn nguồn thức ăn nữa. Nên Nâu cũng đã có kế hoạch. Chờ đến mùa xuân, nó sẽ kéo lũ rắn đến tiêu diệt tộc linh mộc. Một cái cây, ha ha, coi một cái cây là tín ngưỡng. Vua rắn thè lưỡi, cười.
Sau đó nó cuốn cơ thể chặt hơn, hài lòng chìm vào giấc ngủ. Mùa đông qua đi, mùa xuân cuối cùng cũng đến. Người của bộ tộc Linh Mộc bắt đầu chuẩn bị những việc quan trọng nhất. Cả bộ lạc đều bận rộn. Có bài học lần trước, nên ngay cả trong thời điểm bận rộn nhất, Hắc Thủy cũng không hề lơ là việc tuần tra. Nhìn đám đông bận rộn, cảnh tượng này khiến tôi có cảm giác như đám trẻ tôi nuôi nấng đã khôn lớn. Đột nhiên bạn nhìn thấy một đám đen lúc nhúc ở phía xa, dẫn đầu là một con rắn dài khổng lồ. Thân hình to lớn như một chiếc xe lửa, nó càn quét trên đất, mà bên cạnh hắn còn có một đám những con rắn màu sắc, kích thước khác nhau. Thấy thế trận này, người của tộc Linh Mộc em rằng không phải là đối thủ. Tôi lập tức đưa ra quyết định. Hắc Thủy gọi tất cả mọi người về bộ lạc. Hắc Thủy, ông gọi những tộc nhân đã thức tỉnh sức mạnh huyết mạch trong tộc lên tường câu, giết tất cả những con rắn nào dám bén mảng tới gần.